quá trời vậy ta. Bạn thấy học quá trời luôn kìa. Bạn quá trời bạn. Bạn đi học ghê quá trời luôn kìa. Dao. Ừ. Mẹ đưa cho con cái nó là về ngủ nha. Đi chơi, ba đang bình sữa theo này nè. Ba dắt cục vàng đi chơi mà phải đem bình sữa theo cho cục vàng uống nè. Về nha. Trời ơi, lúc nãy tỉnh rồi. Trời ơi, lúc nãy tỉnh rồi. Mẹ để gác chân không được hả con? Mẹ để là bao té luôn. Nó về nha. Xuống nha. Về. Về hàng. Về nha. Xong rồi đó. Chơi vậy được rồi.